bố mẹ Phùng Thiệu Phong đến chơi Triệu Lệ Dĩnh, mong muốn hàn gắn tình cảm trong làng giải trí Hoa ngữ. Câu chuyện về tình duyên của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chưa bao giờ thôi làm khán giả tò mò và day dứt. Sau cuộc hôn nhân ngắn ngủi nhưng đầy ồn ào, cả hai đã đường ai nấy đi, để lại một khoảng trống lớn trong lòng người hâm mộ. Tuy nhiên, ít ai biết rằng, phía sau sự tan vỡ ấy còn có một sợi dây kết nối thiêng liêng, đó chính là tình cảm gia đình, đặc biệt là mối quan hệ giữa Triệu Lệ Dĩnh với bố mẹ Phùng Thiệu Phong. Một ngày đầu thu, bầu trời Bắc Kinh trong xanh nhưng thoáng chút se lạnh. Khi Triệu Lệ Dĩnh đang ở nhà cùng con trai Hướng Tường, cánh cửa vang lên tiếng gõ nhẹ. Cô mở cửa và bất ngờ nhìn thấy bố mẹ Phùng Thiệu Phong đứng đó. Họ mang theo vài túi đồ ăn, một ít hoa quả và nụ cười đầy ấm áp. Triệu Lệ Dĩnh thoáng ngạc nhiên, nhưng ngay sau đó là niềm xúc động khó tả. Cô vội vã mời họ vào nhà, chuẩn bị nước trà và trái cây. Hướng Tường vừa nhìn thấy ông bà nội thì reo lên vui sướng, chạy ào tới ôm lấy ông bà, làm cho bầu không khí ban đầu vốn có chút ngượng ngùng nhanh chóng trở nên gần gũi. Sau một hồi hỏi han sức khỏe và trò chuyện cùng cháu nội, bố Phùng Thiệu Phong chậm rãi mở lời. Lệ Dĩnh à, bác biết cuộc hôn nhân của con và Tiểu Phong đã có nhiều trắc trở, nhưng dù thế nào, con mãi mãi là con dâu trong lòng bác. Nhìn thằng bé Hướng Tường lớn lên mà thiếu vắng một mái ấm trọn vẹn, bác thấy đau lòng lắm. Mẹ Phùng Thiệu Phong tiếp lời, giọng bà run run, bác không dám trách con, càng không trách Tiểu Phong. Hôn nhân là chuyện của hai người, chỉ có hai con mới hiểu rõ. Nhưng nếu trong lòng vẫn còn một chút tình cảm, một chút thương nhớ, bác thật sự mong hai con có thể suy nghĩ lại. Con còn trẻ, Tiểu Phong cũng vậy, tại sao không cho nhau thêm một cơ hội? Những lời chân thành ấy khiến đôi mắt Triệu Lệ Dĩnh ngân ngấn lệ. Cô cúi đầu, cố giấu đi sự xúc động. Cô biết, bố mẹ Phùng Thiệu Phong không chỉ nói ra từ tình thương dành cho con trai, mà còn từ tình cảm họ luôn dành cho chính cô. Trong lúc trò chuyện, Hướng Tường vui vẻ kéo tay bà nội, rủ bà đi xem bức tranh cậu bé mới vẽ. Bức tranh vẽ một ngôi nhà có cha, mẹ và con trai, cả ba đang cười tươi. Dưới bức tranh, cậu bé còn viết thêm dòng chữ vụng về, con muốn gia đình mình luôn ở bên nhau. Khoảnh khắc ấy, không chỉ Triệu Lệ Dĩnh mà cả bố mẹ Phùng Thiệu Phong đều lặng đi. Những giọt nước mắt chảy dài, bởi đơn giản trẻ con thường nói ra điều mà người lớn cố gắng giấu kín. Sau buổi gặp gỡ hôm đó, dù không có lời hứa hẹn nào rõ ràng, nhưng trong lòng Triệu Lệ Dĩnh lại xuất hiện một tia sáng. Cô nhận ra, dù quá khứ có nhiều khúc mắc, thì vẫn còn đó một gia đình yêu thương cô, vẫn còn đó đứa con trai mong mỏi cha mẹ đoàn tụ. Phùng Thiệu Phong, khi nghe cha mẹ kể lại câu chuyện, cũng lặng lẽ trầm ngâm thật lâu. Anh không dám vội vàng, nhưng trong tim, niềm khao khát được quay về bên Triệu Lệ Dĩnh dường như đã cháy mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Tin tức về việc bố mẹ Phùng Thiệu Phong đến thăm Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng bị cánh truyền thông phát hiện. Chỉ vài bức ảnh chụp cảnh ông bà Phùng bước ra khỏi khu chung cư nơi Triệu Lệ Dĩnh sống thôi cũng đủ để cư dân mạng dậy sóng. Bố mẹ chồng mà tự tìm đến thì chắc chắn vẫn thương Lệ Dĩnh lắm. Có khi nào đây là tín hiệu tái hợp không? Nhìn mà mừng rơi nước mắt. Mình chỉ mong Hướng Tường có một tuổi thơ trọn vẹn, cha mẹ đều ở bên. Hàng loạt lời chúc phúc, hy vọng và cả những giọt nước mắt cảm động xuất hiện trên khắp mạng xã hội. Người hâm mộ lại một lần nữa đặt niềm tin vào việc cặp đôi vàng của Cbiz có thể viết tiếp câu chuyện tình yêu còn dang dở. Cuộc ghé thăm ấy, đối với người ngoài, có thể chỉ là một cuộc trò chuyện bình thường. Nhưng với Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, đó chính là một dấu mốc quan trọng, khoảnh khắc thắp lên niềm hy vọng về một tương lai khác. Có thể, họ chưa sẵn sàng để quay lại ngay, có thể, vết thương cũ vẫn cần thời gian để lành, nhưng ít nhất, giữa họ vẫn tồn tại sự quan tâm, vẫn còn một gia đình rộng lớn luôn mong chờ, và quan trọng nhất, vẫn còn một cậu bé khát khao cha mẹ sẽ cùng nhau xây dựng lại mái ấm hạnh phúc. Vài ngày sau, và một buổi chiều muộn khi Triệu Lệ Dĩnh đưa con trai đi dạo trong công viên gần nhà, cô bất ngờ nhìn thấy Phùng Thiệu Phong đứng đợi ở cổng. Anh mặc chiếc áo khoác dài giản dị, dáng vẻ trầm mặc, ánh mắt dõi theo bóng dáng con trai đang tung tăng chạy nhảy. Lúc đầu, Triệu Lệ Dĩnh có chút bối rối, nhưng con trai Hướng Tường thì vô cùng phấn khích. Cậu bé lao về phía cha, hét to, ba ơi! Phùng Thiệu Phong khom người ôm lấy con, gương mặt anh ánh lên nụ cười hạnh phúc. Trong khoảnh khắc ấy, Triệu Lệ Dĩnh đứng từ xa nhìn hai cha con, trái tim cô cũng mềm đi. Khi Hướng Tường chạy đi chơi gần đó, chỉ còn hai người đứng lại, Phùng Thiệu Phong khẽ nói, anh nghe bố mẹ kể về buổi gặp hôm đó, anh cảm ơn em vì vẫn tiếp đón họ, vẫn giữ sự tử tế như ngày nào. Triệu Lệ Dĩnh đáp ngắn gọn, họ luôn tốt với em, chẳng có lý do gì em lại lạnh nhạt. Giữa họ có một khoảng lặng dài, bao nhiêu lời muốn nói dồn ứ trong lòng, nhưng cả hai đều ngập ngừng. Phùng Thiệu Phong mím môi, rồi tiếp, anh biết, những năm qua em đã chịu nhiều thiệt thòi, nhưng nếu có thể, chúng ta có thể ngồi lại một lần, để nói rõ ràng với nhau. Triệu Lệ Dĩnh hơi giật mình, nhưng ánh mắt anh nghiêm túc đến mức khiến cô không thể lảng tránh. Đêm đó, khi Hướng Tường đã ngủ say,
Triệu Lệ Dĩnh ngồi một mình bên cửa sổ, nhớ lại lời nói của Phùng Thiệu Phong, trong lòng cô rối bời, cô biết tình cảm dành cho anh chưa bao giờ mất đi, chỉ là bị che lấp bởi những hiểu lầm, áp lực và vết thương cũ. Một mặt, cô sợ quay lại rồi lại tiếp tục đổ vỡ. Mặt khác, ánh mắt tha thiết của anh, cùng sự chờ đợi của con trai, khiến cô không thể dứt khoát. Cô khẽ thì thầm, nếu quay lại, liệu chúng ta có thể hạnh phúc hơn không? Tin tức về việc Phùng Thiệu Phong bị bắt gặp đưa con trai đi chơi cùng Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng lan truyền trên mạng. Những hình ảnh ba người họ ngồi ăn kem cùng cười đùa dưới ánh hoàng hôn được chụp lại và chia sẻ chóng mặt, trông như một gia đình hoàn hảo vậy. Sao họ lại ly hôn chứ? Mong hai người sớm gỡ bỏ khúc mắc. Hướng Tường cần có cả ba và mẹ. Nếu đây không phải tình yêu, thì còn gì đáng tin trên đời. Cư dân mạng lại một lần nữa ngập tràn hy vọng. Dù chưa có lời xác nhận chính thức, nhưng sự gần gũi ấy đã gieo vào lòng công chúng niềm tin rằng có thể một ngày nào đó họ sẽ trở về bên nhau. Bố mẹ Phùng Thiệu Phong, sau khi biết con trai đã gặp lại Triệu Lệ Dĩnh, lại càng sốt sắng. Họ khuyên nhủ anh phải kiên nhẫn, phải chứng minh bằng hành động rằng mình thật sự trân trọng vợ cũ. Triệu Lệ Dĩnh thì vẫn im lặng, nhưng trong lòng cô, những cánh cửa từng đóng chặt nay đã bắt đầu hé mở. Không phải vì áp lực từ bên ngoài, mà bởi cô cảm nhận rõ tình cảm của con trai và cả sự thay đổi nơi người đàn ông từng là chồng mình. Câu chuyện giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn chưa có hồi kết, nhưng chính chuyến thăm của bố mẹ Phùng, cùng những lần gặp gỡ sau đó, đã trở thành sợi dây nối lại những mảnh vỡ tưởng chừng đã rơi rụng. Liệu họ có thật sự quay lại bên nhau? Không ai biết chắc, nhưng ít nhất, hiện tại, tình thân vẫn còn, sự quan tâm vẫn còn, và tình yêu dù chưa được thốt ra vẫn âm thầm tồn tại. Và biết đâu, trong tương lai, một cái ôm thật chặt sẽ thay thế cho những khoảng lặng, để câu chuyện tình yêu này có thể viết tiếp bằng những trang hạnh phúc rực rỡ hơn. Một buổi tối, Phùng Thiệu Phong tham dự một sự kiện điện ảnh lớn, trước hàng chục ống kính. Khi được MC hỏi về gia đình, anh bất ngờ dừng lại vài giây rồi nhìn thẳng vào máy quay, giọng nói vang lên đầy xúc động. Tôi biết, đã có nhiều tin đồn về tôi và Lệ Dĩnh, nhưng hôm nay, tôi muốn nói thật lòng mình, nếu có thể, tôi mong một ngày nào đó sẽ được hàn gắn với cô ấy. Tôi đã mất đi điều quan trọng nhất trong đời, và tôi không muốn hối tiếc thêm nữa. Cả khán phòng im phăng phắc, không một ai ngờ anh lại thẳng thắn đến vậy. Sau vài giây sững sờ, tiếng vỗ tay vang dội khắp nơi. Ngay trong đêm, đoạn clip phát biểu của anh được lan truyền với tốc độ chóng mặt. Các hashtag như Phùng Thiệu Phong mong tái hợp Triệu Lệ Dĩnh, gia đình ba người liệu có trở lại, leo thẳng lên top tìm kiếm Weibo. Khán giả chia thành hai luồng ý kiến, một bên xúc động, ủng hộ hết mình, anh ấy đã thay đổi thật sự, đàn ông mà dám nói điều này trước công chúng, chắc chắn rất chân thành. Triệu Lệ Dĩnh, hãy cho anh ấy thêm một cơ hội, vì con trai, vì tình yêu. Một bên thì dè dặt, lo lắng, lời nói dễ, hành động mới khó, liệu anh ta có thật sự trân trọng cô ấy lần này? Đừng để Lệ Dĩnh lại chịu tổn thương thêm một lần nữa. Dù thế nào, cả làng giải trí xôn xao, người hâm mộ theo dõi từng động thái của Triệu Lệ Dĩnh, chờ đợi phản ứng từ cô. Trong khi truyền thông ồn ào, Triệu Lệ Dĩnh chọn cách im lặng, nhưng sâu trong lòng, lời nói của Phùng Thiệu Phong khiến trái tim cô rung động. Bao ký ức lại ùa về những ngày họ mới yêu nhau trên phim trường, những cái ôm vội vàng sau cánh gà, những nụ cười hạnh phúc khi cùng chăm sóc con trai. Đêm đó, cô ngồi một mình trong căn phòng tối, bật đi bật lại đoạn clip phát biểu của anh. Ánh mắt anh kiên định, giọng nói anh run rẩy nhưng đầy chân thành. Cô khẽ thở dài, ướt mắt rơi xuống gối. Nếu anh nói thật, thì em còn có thể tin một lần nữa không? Tuyên bố công khai của Phùng Thiệu Phong đã đẩy câu chuyện lên đỉnh điểm. Người hâm mộ chờ đợi, truyền thông đồn đoán, và chính Triệu Lệ Dĩnh cũng không thể trốn tránh câu hỏi, liệu có thể hàn gắn? Cánh cửa đã mở ra, vấn đề còn lại chỉ là, cô có đủ dũng khí để bước qua hay không?